Rồi mình chào tất cả các bạn đến với miền Tây đổi mới nha. Hôm nay mình cùng xem những con tàu trên sông Mekong nha các bạn. Đây, bên đây có chiếc xà lan này chở cái gang là sắt vậy hả vậy? Như giữa phế liệu vậy ha. Xà lan này cũng rất là dài luôn nha các bạn. Để Mekong 02 à, xà lan ở Long An này chắc chở phế liệu quá. Cái khúc sông này có rất là nhiều xà lan đi qua đây nha các bạn. Đa số mình thấy những chiếc xà lan này ở Long An rất là nhiều nha. Chiếc này thả Tiền Giang. Thì mình thấy cái chiếc xà lan chở cái này nè. Giang là sắt vậy ha, chở rất là dài luôn á. Ở bên đây thì có những chiếc xà lan đang neo bến, bây giờ đã nhổ neo di chuyển đi nè các bạn ơi. Đây bên đây vẫn có một chiếc nữa nè, rất là nhiều nha. Đây bên đây đậu một dọc xà lan luôn nè các bạn. Chiếc này vẫn là ở Tiền Giang luôn ha. Đây, ở bên đây là chiếc xà lan lúc nãy nè các bạn. Cũng rất là dài luôn ha. Wow, chiếc xà lan này chạy dữ quá. Đang quay đầu lại. Chiếc này ở Tiền Giang nha các bạn. Đây, bên đây có những chiếc xà lan đang nhổ neo di chuyển ra nữa nè. Ở đây mình đứng cũng hơi xa xa cho nên không có nghe được tiếng máy nó gầm hú nha các bạn. Đó là lên khói đen nè. Qua cái gì nữa rồi, chiếc ghe này đâm ngang xà lan. Ôi chào, gì kỳ vậy? Ôi xà lan trôi dưới này, chiếc ghe đó chạy ngược chiều nha các bạn, chạy đúng là chạy chiều bên kia ha.
thêm chiếc xà lan ở dưới đây nữa rồi. Đây dưới đây nữa rồi. À sao kỳ vậy ta, những chiếc xà lan này sao mình thấy đâm cái đầu qua bên đây không vậy? Đây chiếc này nè các bạn ơi. Quay đầu lại với chiếc trên kia rồi. Đó, chiếc này ông lại quay đầu lại nữa đây. Chiếc này đang quay đầu lại nữa nè. Ôi, chiếc này lên khói đen rồi. Rồi, đây. Mới nẹt con cái hay gì hả? Đấy, chiếc bên đây vẫn quay đầu lại nữa nha các bạn, hai ba chiếc luôn nè. Bên đây thì có chiếc ghe này đang chở khẩm vượt lên nè. Ghe này ở đâu đây? Tiền Giang 13544. Theo phía trước bên này thì có hai ba chiếc xà lan cũng đang tới nữa nè các bạn. Ôi, chẻ cả hai bên nè. Ôi. Chiếc bên kia, đường bên kia, chiếc bên đây thì đang đi xuống mà tại sao chiếc này lên cái lấy đầu ngang luôn rồi. Quay ngang luôn rồi. Vô neo đậu luôn quá.